and I told him I really like coming to this temple. Thầy nói báo với thượng tọa rằng là thầy thích tới cái chùa, rất là thích tới chùa này. Tại vì bản tính là thầy là thích học hỏi vậy sợ. My nature is very curious. I love to learn. I love to learn new things. Thầy rất thích là học hỏi những cái chuyện mới. And I told the Venerable Abbot that I learned so much. This is our, what is it, third time, right? Hình như tới lần thứ 3 phải không? I don't remember anymore. And I love coming to the temple because I like the Venerable Abbot's spirit, the Venerable Abbot's Dharma. Tại vì thầy thích cái pháp của thượng tọa viện chủ tu ở đây. I told him that my entire career as a monk, I always concentrated on cultivation. Thầy báo cho thầy viện chủ biết là cuộc đời của thầy là chỉ biết tu thôi. So I'm very, very awkward. Nên thầy không có cái sự khéo léo, không có cái sự nhã nhặn hay là biết chiều Phật tử. So I'm very clumsy. I don't know how to please the Buddhist disciples. But when I came here and I saw how the Venerable Abbot told me about he's been doing charity work for 21 years now. Rồi nghe nói là thượng tọa đã làm cái việc từ thiện cho 21 năm trời liên tiếp. That's incredible. Trong cái thế giới này mà mình có thể làm gì 21 năm liên tiếp là chuyện không bất khả tư nghị. To be able to do that is quite a feat. Rất là hay. And I saw that I was impressed because 21 years, it spans generations. It has at least 2 generations. Thế hay ở chỗ là cái pháp của cái thầy tu đó, thượng tọa viện chủ làm đó, nó có gây cái sự liên hệ giữa những cái thế hệ khác nhau. Because of most monks and nuns, tại vì theo cái thầy thấy my Master's Temple, cái pháp của ngài Tiến Hóa mà thầy học đó, okay, my Chinese Master's Temple, Dharma, I feel they have a hard time attracting younger generations. Thầy thấy cái pháp của họ tu đó, thầy cắt cao quá, thầy chúng tôi biết chỉ biết tu thôi, thành ra cái người trẻ nó khó mà thu hút người trẻ thôi. It's very difficult to draw the young generations. Whereas most of Vietnamese temples I went to, it's usually elderly people. Đại đa số những cái chùa mà Việt Nam thầy tới đó toàn là người lớn tuổi tu không vào chùa không Còn người trẻ thì there's no interest from the young people. Thế hệ trẻ không ai muốn vào chùa nữa. And therefore, for him to be able to draw the multi-generation like that means that the Dharma is serving the community, is very useful. Có thể phục vụ cho nhiều cái thế hệ như vậy, có nghĩa là cái pháp nó có hữu dụng cho xã hội. So anyway, so tonight we have some non-Vietnamese speaking people here. Welcome. Tối nay có nhiều người không nói tiếng Việt tới đây. And so tomorrow, so I was, as I said, I'm very happy to come here and have the chance to speak Dharma with you. Thầy rất là mừng có cơ hội để tôi nói pháp cùng quý vị. We came here early in the morning, sáng đã tới rồi, but we've been running around, đều phải chạy lui chạy lăn quanh cả ngày luôn. And so finally have a chance to be here with you. Bây giờ mới có cơ hội cùng với quý vị. Tonight, tối hôm nay, again, I wish that the Venerable Abbot much success in his fundraising event tomorrow. Thầy hy vọng thầy viện chủ đã có sự thành công trong cái việc gây quỹ để phục vụ cho xã hội, to raise funds to
to assist the community, to serve the less fortunate than we are. So my best wishes to him. Thầy mình chúc thượng tọa rất nhiều cái sự may mắn và sự thành công trong việc làm đó. I've been preparing to speak to explain a sutra to you. Thầy đang chuẩn bị giảng một cái kinh cho quý vị nghe. It's called Vimalakirti Sutra, kinh kinh Duy Ma Cật. It's very very famous sutra, rất là nổi tiếng. But it's not quite time yet, nhưng đều vẫn chưa cái chuẩn bị xong. So tonight I thought I would like to have Master XianChi introduce you Master XianChi. Tối hôm nay thì cũng xin phép quý vị chia sẻ cùng cái pháp, nói pháp cùng quý vị nghe pháp về cái thầy Hiền Trì. He is one of my disciples here. Đây là học trò của thầy. He's been with us for how many years? Đã tu bao nhiêu năm rồi thầy? 6.5 years. He's been a monk. Now how old is he? Năm nay thầy mấy tuổi rồi? 75 tuổi. He's 75 years old. And so he became a monk at the age of 69. Tức là xuất gia lúc 69 tuổi. It goes to show that it's never too old to shave your hair. Chứng minh cho quý vị thấy là lớn tuổi vẫn có thể tu được như thường, vẫn có thể xuất gia được như thường. It turns out that we have my master and myself, cái pháp Ngài Tiến Hóa. I learned it from my Chinese master, học được cái pháp Ngài Tiến Hóa ở chỗ là typically the rules in the Buddhist world is that after 60 you can no longer receive a full ordination. Theo cái giới luật của trong Phật chế ra đó, thì sau 60 tuổi thì không có được thọ cụ túc giới nữa. And yet my master was the first one I knew of that allowed his disciples to become fully ordained even after they're 60 years old. Thầy Tiến Hóa là người đầu tiên mà thầy biết là có cho phép đệ tử người thọ cụ túc giới trở thành tỳ kheo ni sau khi họ hơn 60 tuổi. It's because he has this particular Dharma that made it possible. Tại Ngài có cái pháp để mà có thể làm như vậy được. Otherwise, if you wear this kind of garb and you wear a monk's garb and you are not fully ordained monk, then you're creating offenses, very serious offenses. Tại vì mặc cái áo người xuất gia, người tỳ kheo mà không có được cái thể tính của người tỳ kheo là quý vị tội rất là nặng, rất là lớn. Okay. And you cannot cultivate. Thì như vậy quý vị đừng hòng tu được đâu. Forget it. It's you are not doing it right. Làm gì trật. Okay. Thành ra chúng bên cái phía vào người thành chúng Ngài Tiến Hóa nó có cái pháp như vậy. So my master has a particular Dharma. I think I believe he transmitted to his hận disciples. Thì thầy tin chắc là Ngài đã truyền lại cho cái pháp đó cho cái dòng họ Hằng của Ngài. And so I imitated, thầy bắt chước, thầy làm. Thành ra thầy Hiền Trì, thầy nhận thầy Hiền Trì lớn tuổi nhé. That's why I allow him to live the home life. And he worked very hard. Thầy Hiền Trì tu rất là tinh tấn. He worked very hard. Actually, he sits a lot longer than I can. Thực ra thầy Hiền Trì ngồi còn lâu hơn thầy nữa. He can sit for days or weeks. Thầy ngồi cả mấy ngày liên tiếp, cả mấy tuần luôn nè. Mười mấy ngày hả? 12 days straight. And so I'm very pleased with Master XianChi, and thầy rất là hãnh diện với thầy Hiền Trì, because for you young people, for example, you know, he can sit in full lotus for days on end. Quý vị biết không? 70 mấy tuổi mà ngồi kiết già nó 10 mấy ngày liên tiếp,
không có xả chân ra. Does not unbuckle. Doesn't unbuckle his legs at all. How many people can do that? He can do that. So you see, and he first started. When he first started, he couldn't even sit for an hour. Lúc bắt đầu với tới chùa chúng tôi đó, tu đó, thì ngồi không được một tiếng nữa. Okay. So it shows to show that anything is possible. Cho quý vị thấy cái pháp tu đó, cái gì cũng làm được. Cái vấn đề là có phương pháp và huấn luyện thôi. It's a matter of having the proper training. That's all. And the right motivation to do it, because if you see the real benefits, it's very easy for you to get there. Khi mà quý vị thấy được cái lợi của những cái pháp này rồi, dễ làm, không có khó. I have a disciple also Korean. Thì có một cái cô đệ tử người Đà Hàn theo thầy cũng là mấy năm rồi. How long has Shana been with us? 5 years. Yeah, cũng 5 năm rồi. And she does not want to sit in full lotus because it hurts. Nói là không thích ngồi chiếc giàn tại nó đau vậy sao. And now she hates pain. Không thích cái đầu chân. Rất là ghét cái đầu chân. She can do anything with the leg pains. She can do anything. Những cái gì cũng được, trừ cái chân nó đau thôi. And now how many hours she's doing now? 4 hours. Bây giờ muốn cạo đầu thì nó con muốn cạo đầu thì con gấp thì con ngồi 5 tiếng để cho con cạo đầu ngay lập tức, mà con mà chậm thì đợi 3 tháng mới cho cạo đầu. So I said, if you you want to shave your head right now and let you shave, you sit for 5, 6, 7 hours, and if not, then you have to wait for 3 months. Bây giờ nó bắt ngồi từ 1 tiếng ngồi tới 4 tiếng rồi. So she started at 1 hour. Now it's up to 4 hours. The point being that if you really motivate it, you can do it. Nói cái vị biết, cái vị mà thiệt sự mà muốn làm đó, làm gì cũng được hết. It's very easy. It's not that hard. Okay. All right. So Master XianChi here. It turns out that I discovered later on. Thì hiền trì này sau này xuất gia thì mới biết là cái dòng là dòng mật tông. His lineage in Viet is a Vietnamese secret school. Okay, dòng mật tông bên Việt Nam mình. Secret school that I understand they recite a lot of mantras, luyện mật tông, tuyển những cái thần chú, and his teachers was able to save and help a lot of people. Người thầy của ông này là hòa thượng. I let him talk about it. Thầy yêu cầu thầy hiền trì tối nay chia sẻ cùng quý vị một tí cho biết cái kho tàng người Việt Nam mình. I thought I would share with you the treasure of the Vietnamese Dharma that we all have. Okay. Thấy kho tàng của cái pháp người Việt Nam mình có thể hãnh diện được. We should be very, very proud of it. Okay. And as usual, please feel free to ask any questions about anything. Cũng như thường lệ, chúng tôi hy vọng quý vị sẽ cảm thấy thoải mái, muốn hỏi gì, bất cứ cái gì lúc nào cũng được hết. Okay. We're here to try to answer all your questions the best way we can. If we don't know, we tell you we don't know. Chúng tôi cố gắng giải đáp những thắc mắc của quý vị. Chúng tôi không biết, chúng tôi sẽ nói cái gì chúng tôi không biết. It's because when I first started, tại vì lúc đầu thầy tu đó, I had a lot of questions. Có thể có nhiều cái thắc mắc dễ sợ lắm. And I asked people left and right. Gặp ai thì cũng hỏi hết đó. And I was unable to get answers to my questions. Thầy muốn hỏi mà mình muốn tu, mình có những cái thắc mắc, có những cái kẹt mà mình sợ, nếu mình không được giải đáp thì mình sẽ bỏ tu. My fears, I had a lot of fears when I cultivated. I work hard, and the kinds of problems and questions that you have to ask because you're not sure you should continue. Okay,
lý do thầy cần hỏi những câu hỏi như vậy tại vì mình những cái chướng ngại nó lớn quá mà mình không được giải đáp, mình không biết đi có đúng đường hay không. Đi trật đường thì nó được trật đường rầy xe lửa thì phiền lắm. Okay. If you go, for example, the analogy is you drive on the freeway at high speed, you make a wrong turn, you slow in your reaction and you get in big trouble. Thành ra thì rất là ao ước được giải đáp những cái thắc mắc này. Có những cái mà không biết tại sao mà sống sót được ngày hôm nay. I don't know how I got real lucky. I was able to resolve a lot of these issues on my own. And so I decided that if I speak Dharma at all, it's to help you so that you don't have to go through what I did. Nên thầy phát cái nguyện để mà bắt đầu hoằng pháp thì sẽ bỏ thời giờ để giúp quý vị giải đáp những cái thắc mắc, những cái uẩn khúc mà quý vị sẽ gặp khi mà quý vị tu, để quý vị không có cái sự chướng ngại lớn mà bỏ cuộc như những người khác. A lot of people give up. If you had a typical person who had to face the problems I faced would have given up a long time ago. Thực sự là những cái vấn đề nan giải thì gặp mà không được, đại đa số những người ta sẽ bỏ cuộc lâu rồi. Okay. All right. So anyway, so that's tonight. Let's have Master XianChi tell you about how he's learn about his tantra dharmas and what his these extraordinary outstanding monks and nuns have to offer to the community, to society. Okay. Cái pháp mật tông này thì rất là phục, là tại vì họ là những cái người phi thường, họ rất là đặc biệt. Những sư này, những người tu này họ rất là đặc biệt, mà họ tu một cách kiên trì như vậy để phục vụ cho cộng đồng một cách âm thầm. They've been helping the community in a very low key way. It's very impressive. Okay. They devote their entire lives practicing. Họ bỏ cuộc đời để mà tu, okay, để ra có tài, để có cái phát triển khả năng để có thể giúp đỡ người khác được. Develop the skills to help others, and they quietly help others without until the end of their lives. Họ tu và họ giúp đỡ, phục vụ cộng đồng âm thầm như vậy, lúc mà họ chết luôn. Okay. Without any fame, any recognition, any money, anything. Tu mà không cầu danh, cầu lợi. Rất là hay. These very special people. And I'm very pleased because in that lineage I send my disciples to go back to Vietnam to receive full ordination from this outstanding group. Chúng tôi cũng rất là may mắn là được tri ân là cái nhóm mật tông này có giúp đỡ chùa chúng tôi để lập những cái giới đàn để giúp mấy học trò của thầy thọ cụ túc giới. Okay, here's Master XianChi, hiền trì đây. Feel free to ask question. Quý vị cứ thắc mắc cứ hỏi nha. Nam mô A Di Đà Phật. Biết chào quý vị Phật tử. Thì tôi bắt đầu tôi biết Phật pháp là năm tôi 31 tuổi đó. Tôi vô trại cải tạo tôi nghĩ là tôi chết. He went to labor camp and after the Vietnam fell, so he đánh nhau ví dụ là mình thua là người ta sẽ giết thôi. Yeah. So he was in the losing side of the war. Tôi mới may mắn là tôi thấy cái điều nguyện thứ 18 Phật Di Đà đó, là sau này chúng sanh nào mà nghe danh hiệu tôi mà khi chết sợ hãi kêu danh hiệu tôi dẫu có 10 tiếng, nếu thật không đến trước người ấy kẻ ấy tôi thề tôi không thành Phật. Tôi nói ồ vậy là quá dễ rồi. Ngay đến đó tôi lấy ngón tay tôi niệm 10 niệm tôi ngủ cứ mỗi đêm như vậy. Một tháng sau thì tôi vô cầu. Just a minute. Okay. Đợi tí. Let me translate. I don't take notes, therefore you have to stop and give me a chance to catch up with you. Thầy lười không có biên, thành ra nói ít để cho thầy có thì thông dịch một tí ha. So he says, so he went to labor camp because
That's re-education process to make him better suitable to society. And so he went to the labor camp, and he knew that the chances of survival were very, very low. So, and that's where he encountered. He never really believed much in about it until he encountered the Pure Land Dharma, where the Buddha, Amitabha Buddha, says that if you recite my name 10 times with one mind unconfused, then when you die, I will bring you to my Pure Land, and will take care of you until the end of time, until you become a Buddha. So you never know suffering again. So he said, wow, if that's the case, then if I have to do, all I have to do is recite the Buddha's name 10 times. That's what I'm going to do. So he recited 10 times every night, using his 10 fingers. Amitabha, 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 Amitabha. That's how he started. Thì 3 tháng sau, một đêm kêu tôi ngủ thì Đức Phật Di Đà tới. And 3 months later, he saw Amitabha Buddha coming to him in his dreams. Thì ngài lấy người trùm tôi thì dẫn tôi đi, thì cũng tôi nghĩ nó giấc mộng thường thôi, nhưng mà sau đó tự nhiên có người kiếm tôi dạy tôi chú giảng sanh trước. Nam mô Di Đà Bà dạo gì Tùng nãy đó. Thì tôi may mắn tôi tự học có 15 phút tôi thuộc, mừng lắm lần. Tức là cái pháp môn thứ hai ngoài niệm Phật là mình biết, mình ở tù mình biết pháp môn là Nam mô Di Đà Bà dạy là mừng lắm rồi. Học có 15 phút tôi thuộc. So he first learned about reciting Buddha's name. That's a form of meditation as well. And then in the labor camp, somebody came, a monk came and taught him the rebirth mantra. And so it's a mantra, so it's nonsense words, and you could memorize in 15 minutes. So he has affinity with this particular type of practice. Thì 1 năm sau tôi được chuyển trại khác, thì một người nói tôi với người đó không biết nhau, mà tôi cũng chẳng có hỏi ai, tự động người đứng ngay cái cửa buồng tù của tôi hỏi tên tôi, đưa tôi kinh Lăng Nghiêm và chú Lăng Nghiêm. Cái thắc mắc của tôi là người đó chứ tôi không biết làm sao mà họ kiếm tôi là đưa kinh Lăng Nghiêm, chú Lăng Nghiêm, mà trong đời tôi chưa có nghe tới chú Lăng Nghiêm, kinh Lăng Nghiêm bao giờ. And later on, he was transferred to a different labor camp, and a stranger came and asked him and gave him a copy of YongHua Sutra, Kinh Lăng Nghiêm, which is the Bible of Mahayana Chan meditation. Kinh Lăng Nghiêm là có tất cả những cái bí mật về cái thiền tông của Phật giáo mình. Tại sao như vậy? Đó là cái pháp mà để cái vị đắc giác ngộ. Cái kinh đó nó có những chi tiết giúp cái vị đắc giác ngộ mà những kinh khác không có. It has a secret, the secret information on all the critical information to help you reach the highest level of meditation, Chan meditation you can. Okay, highest level possible. It's right there. Thì sau đó tôi may mắn là tôi được gặp một vị sư cũng ở Tùng nữa, thì ông thầy nói dạy tôi bí mật, dạy tôi chứ là tức là hai người nói chuyện chơi, mà thật sự là ông dạy tôi. And then he met another monk who was in the labor camp as well, and then who explained that sutra to him. Thì sau đó tôi quyết định là tôi học chú Lăng Nghiêm thuộc lòng luôn, là 3 tháng sau tôi thuộc lòng chú Lăng Nghiêm. And 3 months later, he decided to memorize the mantra. So he again, see the links of the mantras here, the mantra world. He is able to memorize it in 3 months, which is quite a feat. 3 tháng là quá giỏi. Có những người tu 30 năm chưa thuộc nổi nữa. Sau đó khoảng 3 tháng sau thì ông thầy đó mà quý vị biết ở tù đó, mình gửi cái áo, người nhà cho mình cái áo đó, thì họ lật mấy cái loại áo nè, họ mò coi có cái gì trong không. Cái viết họ mở ra coi có, mình có giấu cái tài liệu nào thôi. Mà kinh Pháp Hoa to vậy mà đem vô được. 2 cuốn kinh của Thái Hư Đại Sư giảng là 3 cuốn một lúc đều cứng mà đem vô được. Đưa cho tôi. Rồi thấy rõ ràng là Phật đưa mình, dạy mình từng lớp, từng bước. Rồi tôi nói để quý vị thấy, rồi sau đó
tôi ra ngoài khỏi tù rồi thì tôi thấy tại sao mà nhiều thầy nói là tu thiền thì không cần tụng chú, rồi tu kinh độ thì niệm A Di Đà Phật thôi, không cần tụng chú. Thì tôi mới thắc mắc, tôi hỏi tại sao mình trong tù Phật đưa mình từng bước như vậy, phải có lý do. Thì cuối cùng tôi mới nhận ra là tôi đọc kỹ kinh Lăng Nghiêm lại đó, thì Đức Phật nói ngồi thiền mà muốn đắc đạo đó mà không có tụng chú là không bao giờ được, phải tụng chú. Phải không? Có gì thấy kinh Lăng Nghiêm nói như vậy không? Có nhiều người nói họ tu thiền họ không cần tụng chú. Rồi trong kinh niệm Phật tâm muội đó, Đức Phật dạy gì nói gì cõi tịnh độ đó, thì cuối cùng ngài Phổ Hiền mới cho cái người tu tịnh độ cái chú giảng sanh. Cái nếu mà niệm Phật không thì ngài Phổ Hiền nói chú giảng sanh để làm cái gì? So basically, he has some realization. Why is that he's learning about reciting Buddha's name, reciting mantras, reciting meditation, doing meditation, and he came to an understanding, which is not quite there yet. But basically, the key here he doesn't quite get yet is that sutra, that Shrangama Sutra, is a key to Mahayana practices. Thiệt ra là thầy Hiền Trì chưa hiểu lắm. Cái kinh Lăng Nghiêm là cái kinh mà nó chủ chốt của cái phương pháp tu luyện bên Đại Thừa mình. Okay. Mà cái chủ chốt đó nó có nghĩa rằng là nó rộng để có thể tu thiền bằng cách niệm Phật, thiền bằng cách trì chú, thiền bằng cách là thiền. Okay. So what is the key? If you understand the principles of the Shrangama Sutra, that is the principles of Chan meditation, then you can use for meditation, Chan meditation, either the pure Chan practices like breath counting, like the Hato and so forth. So many forms of Chan meditation are available for you to practice. But all those practices are not beyond the principle laid out in that sutra, that Bible of Chan meditation. Or you can use mantras, you can use reciting Buddha's name, and so forth. There's so many different ways of meditating that if you use any of them, you still have to go through all the roadmap that's laid out in that sutra. Ý nghĩa là như vậy. Cái vị tu thiền thì quán hơi thở, quán bất tịnh, là quán gì đó nữa. Okay. Bên Nguyên Thủy ta dạy là quán hơi thở, rồi quán tu vipassana. Hoặc bên Tây Tạng ta tu là tu thần chú, hoặc là bên Tịnh Độ mình tu niệm Phật. Okay. Không cần biết cái vị tu pháp môn gì, quý vị tu tất cả pháp môn đó nó đều phải qua những cái giai đoạn mà trong kinh Lăng Nghiêm đã mô tả một cách rất là chính xác. Okay, so you have a Bible. He learned about the Bible of meditation in Mahayana. Đây là cái bí mật, cái chủ yếu của cái thiền tông, của cái lời cái Phật pháp Đại Thừa mình. Okay, that's what happened. Rồi sau 5 năm rưỡi ở tù là tôi 37 tuổi tôi được thả, thì tôi gặp đệ tử của Hòa thượng Quảng Đức mà Hòa thượng có gì thuyết từ thiêu đó. And then later he was released from the. He was had actually somehow he managed to be released early. Okay, usually most of them don't make it. That's why they're sent there at the first place. Okay, it's a law of attrition, so that they don't have to feed these. Back then, when they took over, there weren't enough food to feed the population. So these people are undesirable, so they should go to places where they don't have to feed them. Okay, and so it's very tough for them. But somehow he managed to have an early release.
được mà thả sớm như là cái phước báo dễ sợ lắm, mà thoát được. Ở lâu là không chết đói thì cũng là chết vì bị bệnh. You stay there, either you starve to death or you die from disease because no medication, no medicine at all. Hồi nãy tôi kể vì tôi quên kể chi tiết là trước khi tôi đi vô trại tạo đó, chị tôi cho tôi 5 viên thuốc kiết. Chị nói vô chỗ ở đông mà dễ bị bệnh truyền nhiễm lắm. Cho tôi 5 viên mà tôi giữ kín lắm, tôi không cho ai biết. Thì có một anh sắp chết rồi, anh bị kiết. Mà tôi nghĩ cho ảnh thì tôi chết, tới khi tôi bệnh thuốc tao tôi uống. Thành ra tôi cứ giấu hoài, thì đêm đó thấy Phật Di Đà rồi là tôi không sợ chết nữa. Sáng tôi cho ảnh luôn. Anh hết, sau đó anh chuyển trại. Anh hết bệnh mà anh chuyển trại, bị bắn chết là lý do là nghi ảnh trốn. Chứ còn bữa đó là tôi giúp, sau khi thấy Phật Di Đà là không sợ chết nữa. Tôi cho mấy người tốt. And so what happened? Let me finish my point. That is, if you practice mantra, you practice reciting Buddha's name, you practice meditation, any form of those practices. Ta nên nhắc lại, khi quý vị tu có tịnh độ, có mật tông, có thiền đi nữa đó, ok, thiền tông, bất cứ pháp môn gì quý vị sẽ gặp những cái cảnh giới mà trong kinh Lăng Nghiêm sẽ mô tả và cho quý vị cái cách để mà giải quyết được nếu như quý vị hiểu được cái kinh. So what happened is the fantastic thing about the Shrangama Sutra is that it has the clues on how you can solve these issues, these big problems, and that, by the way, that's what had helped me survive because when I had these big issues, it's the Shrangama Sutra that helped me a lot. It's helped solve these, overcome these obstructions. Tôi vui vẻ rồi thực tập những cái gì tôi biết mà hàng ngày rất là vui, không có thấy khổ đau gì trong tù. Một bữa kia tôi nói Bồ Tát Quan Âm ơi, con trả đủ nhân quả, con muốn về trong 3 tháng. Nếu mà Ngài cho con về trong 3 tháng, còn ngoài đó con không xin Ngài nữa, chết trong tù thôi con xin. Thì 3 tháng sau tối con tham báo. And so one of the things that he developed is out of desperation in the worst of times, he started praying. Praying to the Buddhas, praying to Guanyin Bodhisattva, and you should too. Okay? And he got a response. He prayed to Guanyin. He says, I know if I stay here longer, I will probably won't make it. So please help me get an early release. And 3 months later, he got an early release. Cái quan trọng của tu hành, cái vị phải nhớ rằng cái niềm tin, mình có niềm tin rồi. Precisely, đúng. Cái quan trọng ở chỗ đó, cái vị tu đó, cái lúc mà gặp cái nghịch duyên đó, ok, thì đừng có nản chí. Nó khó chừng nào đó mà quý vị kiên trì đó, thì quý vị sẽ phát được cái lòng tin. It's very critical when you practice, no matter how difficult it is, no matter how desperate it is, the situation is. If you don't quit, that's when you develop faith, and it's through faith that you will truly make progress and you truly improve. Thành cái lòng tin nó quan trọng như vậy. Faith is so critical. Faith in what? Tin cái gì? Faith in the beings they are good, they are very kind and compassionate. Mình tin ở những cái người, cái đấng thiêng liêng mà người ta có cái tâm từ bi, more kind, and the kinder and more compassionate than you are, than we are. Họ những cái người đó, những cái đấng đó, họ từ bi hơn mình nhiều lắm. Okay. So that to the point where if you're in trouble and you ask for help, they will help you. Okay. Tại vì quý vị mà biết tin rằng họ là từ bi hơn mình đó, lúc còn quý vị mà bị lâm nạn đó, cầu cứu, họ sẽ tới cứu quý vị, chắc chắn sẽ tới cứu quý vị. Okay. And because of that, your faith becomes stronger.
họ cứu mình, thì lòng tin ngày ngày nó càng mạnh thêm. Okay, you're not alone. Đừng nghĩ là mình một mình trong thế gian này đâu. There are people, there are beings out there who really care for you. Có nhiều người, the Catholics have the gods. Okay? Bên Thiên Chúa giáo ta có thượng đế của họ. We Buddhists have our own versions of these spiritual beings are omnipotent, omniscient and all those things. Bên Phật giáo mình cũng có những cái đấng Phật Bồ Tát thì cũng có sức mạnh nhiều hơn nhiều. Bên Thiên Chúa giáo nhiều. Okay. And so they taught us all the things we sharing with you actually came from them. Thì những cái pháp chúng tôi mà chia sẻ cùng quý vị thiệt ra từ Phật Bồ Tát đem tới, chứ đâu có gì lạ đâu. We learn from them so that we can transfer them to you, to be of use to you. Quý vị thấy là mình ngồi nó đau với những cái pháp của thầy đó, của hòa thượng đây dạy đó, là mình phải ngồi chịu đựng cái đau. Thì tôi bắt chước thầy thân là tôi ngồi lúc mà tôi lìa chú Niên Trì xuống dưới đó năm 2013 tôi ngồi tối đa nửa tiếng, mà tôi ráng chịu đau những thầy đi dạy. Thì nãy mình nói là tu có cần tụng chú không đó, thì tôi ngồi được 1 tiếng mà nó đau quá mà ráng chịu, mà tôi theo cái pháp của thầy tôi nhịn đói luôn nữa. Tôi quyết định là nhịn đói không có ăn, uống nước thôi. Thì được 3 ngày đó tôi chịu hết nổi rồi tôi để dây tôi cột lại, tại sợ tôi ngủ quên thì nó bung ra. Mà cũng đau quá đi, thì tôi mới lấy cái băng rồi đựng quá tụng chú Đại Bi đó, tôi bỏ vô cái earphone này tôi nghe. Thì tự nhiên tôi nhập định 12 tiếng tôi không biết. Sau khi từ 5 giờ rưỡi sáng nó mở mắt ra thì thấy trời tối rồi, thì coi đồng hồ là 12 tiếng rồi mà cái dây vẫn còn cột ở đây. Thì đã 3 ngày không có ăn rồi, chỉ uống nước lạnh thôi. Thì tự động cái người mình nó nhẹ như con vòm, không đau, không mỏi, không nhức, không đói, không gì. Thì tôi ngồi vậy tới 13 ngày, không ngủ luôn, không buồn ngủ luôn. Thì tôi có cái ý định là tôi sẽ ngồi 1 tháng luôn, tại vì nó sướng quá thì mình xả ra chi, đâu có đau, có mỏi, có bụng gì nữa đâu. Mà thầy không cho, thầy biểu người kêu vô phòng kêu tôi đi ra 13 ngày. Mà có cái hay là khi mà quý vị ngồi nhập định gì đó, những cái công án, những cái gì hồi nào mình đọc mình không hiểu, nó dồn một cái hiểu, giống như mở điện lên vậy, ngộ lắm. Thành ra cái trì chú nó rất là quan trọng. Nên kinh nghiệm của tôi đó là tôi sẽ quý vị là quý vị niệm Phật đó, thì cái dễ nhất là nên tụng chú Giảng Sanh đi. Tại vì cũng Phật dạy trong kinh niệm Phật Ba La Mật á, là bạc nhất thiết nghiệp chướng căn bản đắc sanh tịnh độ đà lên đi, đúng không? Đọc khi mà cái đó nó ngắn quá, quý vị đọc phải từ 15 phút đến nửa tiếng lên mỗi ngày thì sẽ thấy nó phụ với cái niệm Phật của mình. And so what he went through is not something I recommend for you because it's kind of extreme. He said, and it hurt so much, but then he decided, I'm going to skip eating as well. Don't do that at home, okay? Listen for fun, but don't do it. It's under supervision. You do this by yourself, you're in big trouble. Okay? So don't do these things. And so for us, for our lifestyle, we have a lot more intensive training than you do. Cái thế giới chúng tôi đó có những pháp tu nó gắt cao hơn quý vị nhiều. Có những cái bí mật tu chúng tôi trong dòng mới có thôi. It's like available to our lineage only. So that's why it's not for a regular person. Không phải người thường tu được đâu. But that is not to brag. Cái này không phải để khoe khoang quý vị. Cho quý vị biết rằng những pháp mà có gắt gao như vậy mà tu còn được thì huống gì cái pháp người tại gia chúng tôi đương nhiên là phải hiểu cách tu nữa luôn. So it goes to show to you, it's not about bragging, it's about telling you that they're professional training, okay, and it's a lot more intensive than for your type of training. Goes to prove, to show that we know how to provide the proper guidance for you to progress along. That's the main message. Okay? Don't be scared. It's not for everyone. Nó giới thiệu cái mật tông của Việt Nam đó. Thì tôi may mắn là tôi về tôi học được cái pháp của dòng của Thượng Quảng Đức đó. Rất là nhiều cái pháp mà giúp cho mình chúng đại chúng. So
And after, because I decided to give him full ordination, I thought he was ready to receive full ordination. Thầy mới quyết định là ông này đã đủ sức để mà làm tỳ kheo rồi. Okay, even though he's old, nhiều già, has a serious heart condition, tim thì không tốt. Okay, nhưng đều vẫn đủ sức để mà thọ cụ túc giới. Thành về, so he went back there and learn the tantras from the Vietnamese master, and later became fully ordained as well under the same lineage as the burning monk. You heard of the burning monk? The monk who burned himself is world famous. Okay, as a Vietnamese monk, Quảng Đức. Okay, and so he said that lineage is the Tantra lineage of Vietnam. Cái mấy bên cái phái đó là người ta chỉ dùng cái mật tông để giúp cho quần chúng thôi, không có đòi điều kiện hết. Ngay cả ông hòa thượng là dạy tôi đó. What's his name? Diệu Bổn. Yeah. So he learned from this senior monk, Venerable Diệu Bổn. Diệu Bổn means wonderful bổn, wonderful and fundamental. Ngài xuất gia là 7 tuổi mà chết là năm 92 tuổi mới chết. He became a left-home person at the age of 7, and he died at the age of 92. Okay. Chết là không có chùa, không có tiền bạc nha. When he died, he spent the entire life helping others, free of charge, cả đời giúp người ta hả? Không có tiền hả? And then when he died, he had no money, no temple, nothing. Lúc mà chết là không có tiền, không có chùa, không có gì hết á. In fact, he was diabetic when he was dying, and he was in his last days. Thì lúc đó là bị bệnh tiểu đường, mấy năm còn lại bệnh tiểu đường. And he was so poor, he didn't have enough money to pay for medication. Nghèo đến độ mà không có tiền để mà mua thuốc, để mà uống trị cái bệnh tiểu đường đó. And never asked for anyone. Không bao giờ người mở miệng là xin ai. Isn't that amazing? That's a kind of role model that he learned from. Về hiền trì rất là có phước, học được cái kiểu mẫu, cái tu hành của những cái vị cái bậc mà hòa thượng rất là hay. Ngài dạy tôi rất là nhiều pháp. Ngài có tự nhiên là nói 2 thầy trò thôi, nhưng Ngài chứng nhận tôi đã học được như vậy. Thì cái pháp đó rất là những cái đặc biệt là chẳng hạn cái người đó chết, mày thấy quý vị thấy ngoài đường, mà thấy mấy cái tràng hoa rồi này nọ để đó, chỉ cần lấy cái cát nó liền cho đó là cái người ta siêu mà đi, hoặc là chết trôi, chết này, hoặc là chết trùng rồi kia mình bỏ vô quan tài. So one of the first thing he learned is to generate some spiritual sands, thần cát, thần sa, and so he recited his mantras in front of these sands, that mixture, tụng thần chú trước cái cát này, nó trộn cái cát này, to the point where his teacher, Venerable Diệu Bổn, certified that he succeeded, he accomplished that particular practice. Thì Diệu Bổn ngài xác nhận là ông này là tu cái pháp đã thành rồi. Okay. So with this particular spiritual sand here, what they do in that lineage is that it can free the yin beings, the ghosts and spirits, you will. For example, in Golden Gate Bridge, we have a lot of people who kill themselves. And then you go there where they are and you throw the sand, so where these people jump off the bridge, these people will be liberated from their lives as a ghost. Okay. Chỗ đó trên nguyên tắc là mình tụng 108 biến, mình nhìn vô cát, mình đọc là đã thành rồi. Mà tôi bắt tôi tụng cái gì biết lâu, 1 ngày 2.000 biến, mà tụng 1 tháng nó cho nghĩ là khoảng 60.000 biến. Một cái thao cát. So he basically recited his mantra about 60,000 times before
before his teacher certified him as having accomplished it. Okay. Tôi ngạc nhiên vô cùng là cũng không biết nữa, mình cứ nghe lời là tưởng mình tụng vậy thôi. Thì tới khoảng 60.000 biến đó. Cứ 4-5 giờ mới sâu, mỗi ngày 5 giờ chiều. Cái xong thì khoảng 4 giờ rưỡi là tự nhiên tôi nghe mùi thơm. Nó thơm cả cái phòng luôn, tôi ngồi hàng ba. Và thượng nằm trong phòng tôi hàng ba nghe thơm kinh khủng. Tôi tưởng đâu 4-5 bà mà có sức điều thơm lại cho mình quay là có mình ngồi trên hành lang à. Thì đúng 5 giờ thì tôi dẹp tôi đi về. Ngày mai cũng vậy, đúng 4 giờ rưỡi là nó thơm. Ngày thứ ba cũng đúng 4 giờ rưỡi thơm thì được 15 phút ổng bước ra, ổng nói xong rồi đi về đi. Không biết đi về đi, được rồi. So towards the end of his practice of this mantra here, he would recite all day until 4 p.m. and then all of a sudden there's a fragrance that came to the room. And there's 2 or 3 days are like that. Comes 4 p.m. All of a sudden the room becomes fragrant. So his teacher, Venerable Diệu Bổn, came out and said, "You've accomplished it. So now you can go home. You can stop." So the point being that when you practice these dharmas, you want certification, okay, from a bona fide master. Cái quan trọng là thưa quý vị như vậy nè, cái vị tu pháp gì cũng vậy, là nhất là trong cái Phật pháp mình là cái vị tu cái pháp phải có ông thầy mà có thể có cái khả năng mà xác nhận cho quý vị là cái vị tu tới nơi tới chốn là không, chứ không phải mình tu mình tự ý mình thầy xin lỗi quý vị, đọc sách xong rồi nghiên cứu xong rồi hiểu này hiểu nọ rồi tu rồi mấy chục năm này nọ, cứ nghĩ là mình tu tới nơi tới chốn. Thiệt ra đó trong Phật pháp mình cái vị tu tới nơi tới chốn phải có ông thầy xác nhận cho quý vị. Okay. It turns out in Buddhism, Mahayana in particular, Hinayana too, but not to a great extent. When you practice something, you usually don't proclaim that you succeeded, you accomplished your practice. Không bao giờ tu mà tự quyết định, tự cho mình là tu thành, không bao giờ nên làm chuyện đó. Okay. You always look for someone who's accomplished the Dharma to certify you. Bao giờ cũng có kiếm một người khác mà người chân tu ta đã có thể có khả năng mà xác nhận cho quý vị là quý vị tu thành rồi. Okay. And that's a proper way of practice. Whether it's meditation, whether it's reciting Buddha's name, whether it's tantras. Thành cái vị tu đó hoặc cái vị niệm Phật, hoặc cái vị tu thiền, hoặc cái vị tu thần chú, it's all the same. Someone has to certify you. Phải có người xác nhận cho quý vị. You don't decide for yourself that you got it. Đừng tự ý mà nói, đừng tự thị nghĩ là mình tu tới nơi tới chỗ. That's stupidity. Cái đó là dốt. Okay. And so that's very important. That these teachers' purpose, the role is to certify you, to make sure that you don't go off on the wrong path. Mấy ông thầy, bổn phận mấy ông thầy là vậy, để xác nhận cho quý vị, để quý vị có thể vững tâm mà tiếp tục tu mà không sợ lạc đường. Because nowadays, especially in this era, thời này đó, okay, there are a lot of materials available everywhere on the internet in particular. Hiện bây giờ có rất nhiều tài liệu trên mạng, trên đủ nơi hết đó, okay. But you find that very few teachers who are able to certify you. Okay. So for example, that Tantra monk from Vietnam, when he died at the age of 92, okay, now I feel that the Vietnamese Tantra group will be hard-pressed to find someone who can certify them. Thực ra quý vị biết khi mà Ngài Hòa Thượng Diệu Bổn mà viên tịch đó, là thầy thấy là rất là lo âu, là tại vì thầy nghĩ thầy chưa thấy
những người nào đệ tử thầy Diệu Bổn, ngài Diệu Bổn mà có thể có cái khả năng mà xác nhận cho cái đời sau được. Okay, that's very alarming to me. Okay, because now who's going to certify the next generation? Okay, bây giờ ổng đi rồi, bây giờ ai xác nhận cho bây giờ? You know, that's a problem with the teacher. Ông thầy khổ lắm thưa quý vị. Ông thầy là có khi mà thấy cái pháp rồi là phải kìm học trò để mà xác nhận cho nó, để mà truyền cái hiểu biết mình cho cái đời sau. The problem with these great teachers is that they are always on the lookout for students that they feel they can transmit the knowledge to the students, so that the knowledge does not get lost, does not discontinue. And for example, when his teacher died, okay, he knows he didn't have much time left. Thằng ngài Diệu Bổn khi mà ngài biết ngài không còn bao lâu nữa rồi đó, người lớn công phu ổng biết là mình chỉ lết thôi đi để mà sống, để mà làm tròn bổn phận mình thôi. So he's a very compassionate man, compassionate monk. He was dying, but he kept on dragging his feet and prolong his life so that he can continue to save living beings, to help a lot more people, okay, as many as he can, as he could. But one of his fears is that his knowledge would be lost. Whatever he understood from the age of 7 till the age of 92 would be lost because his students could not understand it. Thầy cái khổ ngài Diệu Bổn là khi mà ngài biết mình không còn bao lâu nữa, thành muốn truyền lại cái tri kiến của mình. Okay, so he has all these notes. Okay, biết bao cái tài liệu mà đã thâu thập cả cuộc đời mình luôn đó. He wanted to pass it on to him, muốn để dành lại cho cái ông này. Okay, and you know these notes are like priceless. Những cái tài liệu nó là vô giá. So of course they don't get to reach him at all because the other people intercepted and kept them. Cái khổ cái tài liệu đó là bị những người khác giữ lại, không có tới tay ông hiền trì luôn nè. Cái khổ như vậy. Yes, question in the back. Yes. Because I read the Sixth Patriarch Sutra, and it just surprised me, like, you know how, like, I guess, like, his competitors, people who, like, he went to hiding, and there was other monks, and, like, yes, it's surprising how, like, there's people who are virtuous, but even in the Sangha, they're fighting for, like, yes, they get jealous, and it's just really surprising, right? Yes. It's kind of astonishing. Yes, it's shocking to me when I first read about it. You to be truthful. Hôm nay ông nói là tôi đọc cái kinh Lục Tổ đó, tôi thấy là ngài Lục Tổ sao mà khổ dữ ấy, vì người ta đòi giết, người ta đòi đầu độc, người ta đòi đủ thứ hết đó, hành hạ, ngược đãi đủ thứ hết đó. Tại sao có chuyện có thể xảy ra như vậy? Thầy nói thầy cũng vậy nhé. Thầy đọc kinh Lục Tổ thầy cũng thấy ớn. Tại sao này mình thấy tu sao mà khổ dữ? I was discouraged by that. I said, my goodness, what does it take? I mean, these people are so devoted to their cultivation, their practice, and help others, and that's what they get in return. So it's so unfair. Cái sư xã hội thời buổi này mà nhất là mấy người trẻ, người Tây phương nó nghe chuyện này, ta rất thất vọng. Ta nói tại sao mà nó vô lý như vậy. Okay, but you know, I will tell you this after all these years, and I read about that, and I fret that one day I'll be sitting here and some Westerner would ask me, why are you guys so mean? What's the point in practicing meditation and doing all these things, and then that's what you get in return? Thầy sợ lắm nha. Nhiều năm trời thầy thắc mắc, thầy nói là bữa nào mình lỡ dài, mình ngồi để nói Pháp, không còn Ngài Tiến Hóa đỡ lưng giúp mình nữa đó. Người ta hỏi một câu như vậy, hỏi sao mà cái vị tu hành gì kỳ dữ vậy? Tu xong rồi ta đắc đạo rồi ta cực khổ như vậy, cuối cùng ta đòi ta giết, ta đòi ta hành hạ, ta ngược đãi mình thì tu làm cái gì? And you know what? The answer came from the fifth patriarch in that very same sutra. Thì câu trả lời đó, thầy xin trả lời cùng đó, là cho quý vị biết đó, là cái câu trả lời của câu hỏi đó là ngay trong kinh Lục Tổ có sẵn rồi.
And I know you don't know what it is, I will tell you. Besides, time is running short as well. Thầy biết quý vị không biết câu trả lời, thầy vì thì giờ mình eo hẹp, thầy trả lời cho quý vị nghe. The fifth patriarch says, Ngài Lục Tổ, Ngài Ngũ Tổ, okay? Khi mà dạy với Ngài Lục Tổ rồi, after he taught the sixth patriarch, okay? And he says, I taught you what you need to know for your practice. Okay. Ngài Ngũ Tổ, Ngài biết là cái công vụ, cái nhiệm vụ Ngài là xong rồi. Ngài dạy, mà cái Ngài Lục Tổ cần biết, cần học để Ngài có thể tiếp tục tu cả đời của Ngài. Okay? He did that already. So he says, don't speak too soon. You remember that section? Ngài nói là thủng thỉnh mà nói Pháp, đừng có gấp. Okay? Take your time to speak the Dharma. Okay? Go south, and he says, đi trốn đi, về phía Nam mà trốn đi. And then he says, the Dharma arises from difficulty. Okay? Cái Pháp á, nó phải khởi từ cái khó khăn. It says that already. Cái Pháp nó phải khởi từ cái khó khăn. Okay. The sixth patriarch is Dharma. Whatever he teaches, Dharma means whatever he's teaching from this context. Cái Pháp đó là trong cái phần này là nói về cái Pháp mà ông sẽ dạy đó. Pháp mà ông phụ trách đó, mà truyền lại cho cái đời sau đó. Okay. That's what he's talking about. Fifth patriarch said already, your Dharma, okay, that you're responsible, arises from difficulty. Cái Pháp mà cái công tác mà ông truyền cái Pháp cho cái đời thứ 7 đó, okay, tổ thứ 7 đó, nó phải xuất gốc từ cái khó khăn. It has to arise from difficulty. It's not supposed to be an easy thing for you. Cái này không phải để mà ông cái hoàn cảnh ông phải hoàn cảnh nó thoải mái, nó dễ dàng. Okay? It's supposed to be difficult for you. Nó phải khó. What does it mean? Nghĩa là sao? Because these difficulties are designed to help the sixth patriarch deepen his Dharma and broaden his depth. So it broaden his breadth and deepen his depth. Tại vì nó khó như vậy, thành cái Pháp Ngài Lục Tổ đó, nó rộng hơn và nó sâu hơn. Nó có thể sâu hơn và nó rộng hơn được. So, because of that, even after he started teaching Bodhiruchi, that's Bodhidharma, his competitors, his contemporaries were jealous of him. So they tried to hurt him, they tried to harm him, they tried to poison him and slander him and so forth. It's all those difficult circumstances made him a better monk. Chính vì sau này khi Ngài bắt đầu hoàn Pháp á, cái khó khăn dễ sợ, người ta muốn đầu độc, muốn hại Ngài, nói xấu Ngài, phỉ báng Ngài này nọ đó. Cái đó nó có tạo biết những khó khăn đó, thành khiến cái Pháp Ngài Lục Tổ đó nó có chiều sâu hơn, nó có chiều rộng hơn. Okay? That's why he's one of the more outstanding patriarchs in the history of Chinese Mahayana. He's one of the most luminous, the most revered. Vì vậy, cái Pháp Ngài là cái Pháp mà trong cái lịch sử của cái Đại Thừa người Tàu đó, rất là kính phục. And you know what? I feel that just my personal opinion, I share it privately with my students. I feel that it's the level of difficulty that's suitable for a Buddha. Thì tôi thấy cái khó khăn của Ngài Lục Tổ đó là cái khó khăn của cái trình độ của Phật, chứ không phải trình độ của người tầm thường. It's not for ordinary people at all, ordinary bodhisattvas at all. Người Bồ Tát thường chịu không nổi đâu. Okay.
So that's why his teaching was classified amongst the Buddha's teaching, not a Bodhisattva teaching. Thành ra cái kinh Lục Tổ là kinh duy nhất trong cái kinh điển Phật giáo mình đó, mà được công nhận đó, là kinh là cái lời Phật dạy. Thì cái trình độ, cái chiều sâu của cái kinh trong kinh Lục Tổ đó là cái chiều sâu của Phật dạy, chứ không phải chiều sâu của người Bồ Tát. Bồ Tát là luận chứ không phải là kinh. The Bodhisattvas teaching are classified as shastras, not sutras. So this man here is actually, the difficulties is actually suitable for a highest level of accomplishment possible, which is the Buddhas. Okay, so don't be mistaken by that. Make no mistakes about that. The difficulties are helpful to his practice. Những cái duyên mà bị khó khăn như vậy, bị có những cái thử thách như vậy, cái cực khổ như vậy đó, để khiến Ngài Lục Tổ có thể đạt được trình độ mà của Phật. Alright. You just like when you want to graduate, you have to pass the test. Giống như cái vị tu muốn ra bằng thì phải thi đậu chứ. Không đậu sao đòi ra bằng được, có bằng được. Does it help? So it's fascinating. So in Mahayana, there's so many twists and turns that's incredible, inconceivable. I don't know how we got there, but go back to Master XianChi's talk. Không biết làm sao đi lạc đề xa Ấn Độ như vậy, vì nói tới Phật luôn nữa. Mình chỉ nói mật tông không, vì này tới Phật luôn. Tóm tắt thì tôi cũng có cảm được cái cảm nghiệm là thầy trụ trì đi cho tôi về Việt Nam học, thì của cái dòng đó là cũng một tổ với Hòa thượng Mẫn Đức, thì tôi học được cái pháp đó với một vài bài chú khác nữa, thì tôi sẽ đóng góp chút xíu gì để cho bất cứ ai mà cần hoặc là có duyên thì đem ra giúp đỡ cho người khác, ngoài cái pháp mà cái dòng của Hòa thượng Tuyên Hóa dạy thầy dạy cho tôi. Với lại mấy năm nay tôi trong chúng niệm trì tôi cũng có niệm Phật thời gian, thì những cái biết đó thì tôi thấy tôi có bổn phận là tôi ai cần thì tôi giúp vậy thôi, là đưa đẩy cho tôi được như vậy để giúp. Mặc dù những cái năm tù của tôi thì đối với này nó quá rẻ, mình học cái pháp này trong tù thì nó quá rẻ, tôi chỉ kết luận như vậy. So in conclusion, he says that he appreciated the opportunity to learn from this great monk here, and he's going to try to use it to share his knowledge to continue this great monk's work. And so, for example, in our temple, we have Tantra sessions on Thursday night. We're going to move to Tuesday night now. Thành ra cái chùa chúng tôi có cái nhóm mật tông, có cái khóa mật tông mà tu là thường tối thứ năm mới tu. Bây giờ tối thứ ba sẽ chuyển dời qua thứ ba. Because of things are happening right now in San Jose that we decided to move to Tuesdays. Có những cái biến cố đang xảy ra ở San Jose, chúng tôi phải cần dời cái thời điểm lại một tí. So he's teaching his mantras, and ông thầy này ông huấn luyện mấy cái mật tông, and hopefully we're training the local people over there right now in Los Angeles. Cái mật tông đó chúng tôi đang huấn luyện cho dân ở dưới Los Angeles. But in the future, hopefully, trong tương lai, we hopefully would like to share with you up here as well. Chúng tôi cũng muốn có cái hy vọng, có cái duyên để mà chia sẻ cùng quý vị ở đây cũng có nữa, so that you can come
and practice from it để học tu chung, because it's very helpful to your practice. Cái vì bất cứ cái phương pháp nào, hoặc là Tịnh độ, hoặc là Mật tông, hoặc là Tây Tạng, hoặc là Tàu, hoặc Việt Nam gì, đều cái này đều có thể giúp đỡ cái việc tu hành quý vị. It's very helpful to your practice. Okay. And not only that, in the future we have set up these things that will in their tradition to help the people you know and your friends and relatives as well. Nên trong tương lai và riêng, chúng tôi sẽ lập những cái giới đàn, để cái đàn pháp đàn để mà giúp tiếp tục trong cái truyền thống họ giúp đỡ những cái người khác. Okay, so it's kind of cool. The practice we have is the core is still Chan meditation. Pháp chúng tôi tu là cái gốc á, vẫn là thiền. Okay, but Chan by itself can be a lot, can become more useful when you combine it with Pure Land or with Tantras. Cái thiền á, là nếu như cái thiền tông mà quý vị mà tu mà hiểu thiền tông rồi á, thì thiền tông nó có hiệu quả hơn khi mà quý vị biết cái dùng cái tu pháp tông thiền tông với những cái thần chú, với những cái cách niệm Phật. Okay, and so that's why we hope to be able to share more of these practices with you here in San Jose as well. Chúng tôi hy vọng trong tương lai gần đây sẽ bắt đầu chia sẻ cùng quý vị những cái pháp tu này. Okay, will be extremely beneficial for you and your family. Rất có lợi cho cá nhân quý vị giống như gia đình quý vị. Okay, any questions? Ai thắc mắc gì khác không? Yes. Anh với đạo Phật và thầy, kinh Thủ Lăng Nghiêm với lại kinh Lăng Nghiêm là một hay là hai thầy? Nếu mà là một thì tại sao mà nó gọi là Thủ Lăng Nghiêm và Lăng Nghiêm? Nếu là hai thì là có gì khác biệt giữa hai kinh đó? The question is, in Vietnamese they call it something, they they shorten it, and it's basically the same sutra, một kinh thôi, cái thủ Lăng Nghiêm, kinh Lăng Nghiêm vậy thôi. Tại nhiều khi người ta lười, ta muốn dùng, ta bớt cái chữ thủ, tại những cái loại kinh, tên kinh đó, Lăng Nghiêm thì có một Lăng Nghiêm thôi, không thể nào có hai Lăng Nghiêm hết đó. Mình cũng cần chữ thủ cũng biết là cái kinh đó rồi. So because the name is so unique, when you shorten the name, you only keep the peculiar names, then it's still everyone can recognize it. Okay, thành ra cái đó là cái thói người ta nói rồi, thì ra cũng là một kinh thôi. Okay. But the main thing is not the name. Kinh, cái tên kinh nó không quan trọng, mà cái bản dịch kinh nó quan trọng. The name doesn't matter that much, whatever you call it. It's the translation or the contents of sutra that matters. Thành ra cái tên thiệt ra cái mình muốn tên ngắn, tên cụt nó không quan trọng ấy. Quan trọng là cái nội dung của cái kinh đó. Nội dung là do cái bản dịch mà người ta có. So let me remind you, because of her question, remind you that whatever version of sutra or translation of sutra you use, you have to pay attention to the quality of the translation. Tại vì cái bản chính là bản của tiếng Phạn. The original sutra was recorded in Sanskrit. Okay, in Sanskrit, and that was translated into Chinese. Từ cái tiếng Phạn đó được dịch ra qua tiếng Tàu. Okay, thành cái người Việt Nam mình chẳng hạn á, là chỉ dùng cái phiên âm thôi, dùng cái bản chính của Việt Nam mình đó là dùng cái cổ văn đó, dùng phiên âm cổ văn thôi. So the Vietnamese are very lucky. The Vietnamese are very blessed because the Vietnamese language used to be Chinese.
Okay, so when they transmitted Mahayana from China to Vietnam, the Vietnamese transliterated the Chinese sound. Okay, so they have the one-to-one translation from the Chinese character into the Vietnamese character. Okay, so the old Vietnamese is extremely precise version of the sutras. Cái bản dịch đầu tiên hết mà cái cổ văn Việt Nam mình là rất là chính xác. Okay, it's the best translation possible. And later, then the younger monks and nuns, sau này những cái ông sư ni trẻ sau này, they said, oh, this old Vietnamese, no one knows about it anymore. Cái cổ văn không ai đọc, không ai hiểu nữa. So let's translate it into simple, newer Vietnamese, dịch ra bằng cái tân văn. And it's a big mistake. Đó là sự sai lầm rất là sai. Tại vì lúc cái dịch ra đó, cái tân văn đó, nó không còn chính xác bằng cái cổ văn đó. When you translate from the old Vietnamese to new Vietnamese, a lot is lost. Okay, cái văn ngữ đó nó không đủ để mà dịch ra được. And then the second problem is that the translator does not understand the old Vietnamese, okay, and that's why the translation into simple Vietnamese is problemsome. Đối cá nhân thầy đó, những cái bản văn mà dịch dùng chữ Việt văn mà thông thường của mình đó rất nhiều nữa, okay, rất là nhiều, okay. Now and that is true with translation from Chinese into English as well. Until my late teacher, Master XianChi, a Chinese monk, who is a patriarch in that lineage, and so he trained his students to translate into English. And if you English are very fortunate, you read the translation, that English translation there, that's much better than the Vietnamese translation. Thành ra người Việt Nam mình, quý vị, cái đời con cái quý vị rất là may mắn. Bây giờ nó đọc cái bản dịch của tiếng Anh của Kinh Lăng Nghiêm á, nó hay hơn cái bản dịch tiếng Việt của mình nữa. Thành bây giờ con cháu quý vị nó có phước hơn quý vị nhiều. Học cái bản nó hay hơn mà chính xác hơn, tu mới tới ra được. Còn quý vị theo mấy cái bản, thầy xin lỗi nha, xin lỗi mấy thầy mấy cô nữa, thầy xin lỗi. Tu mà mấy cái bản Việt Nam lộn xộn là trật đường đó. Thầy bị lịch hoài. Thầy để ý mấy cái bản kinh thầy đọc sơ khoảng chừng 10 bản khác nhau, thì cái phần mà cái pháp mà cái phát trong Kinh Lăng Nghiêm dịch lệch một tí, thành tu sẽ bị vấn đề dễ sợ lắm, phiền lắm, rất là phiền. Okay, and cẩn thận chuyện đó. That's why when a lot of Vietnamese monks and nuns came to me and asked me, can you give me a version? I know that the Shrangama Sutra is the most important sutra in Chan meditation. Nhiều người thầy cô tới nói với thầy, tôi biết rằng là Kinh Lăng Nghiêm là đại kinh của Đại thừa mình, cái truyền tông này là cái quan trọng nhất. Okay, thành yêu cầu thầy cho tôi cái bản của dạng ngũ ấm ma. Okay, 50 ngũ ấm ma. Thành thầy nói là tôi không dám đưa, tại vì mấy chỗ đó dịch trật, đưa quý vị tu tẩu hóa nhập ma rồi trời nó trách tôi không được. So I said I don't dare show you any Vietnamese version, including my master's Vietnamese, besides the Vietnamese version. I know it's wrong. I don't even read it. Mấy cái bản mà ngay để thường ngày tiếng Hoa dịch ra nữa, thầy không thèm đọc nữa, biết trật lất hết. Tại tiếng Anh nó còn trật. Because I know the English version, it still has some sections that are off, but that's okay for most of you. But for advanced level, it's problems. Okay. So anyway, thành ra đừng có sợ cái tên nó không quan trọng, cái bản dịch nó quan trọng hơn. So it's much more important to pay attention to the translation. The translator is much more important. So you English-speaking people, I highly recommend you read the English version from the Dharma Realm Buddhist Association. Okay, it's the best version there is.
Okay, and you can ignore all the other English versions, except for mine when I translate it. thì hiện bây giờ cái bản Anh đó, tiếng Anh đó, cái này quý vị cái này là rất quan trọng, quý vị để ý chuyện này. Nếu mà người mà thích học pháp bằng tiếng Anh đó, khuyên họ đọc cái bản mà bên Bà Mật Thành dịch ra là bản tốt nhất. Còn những bản khác lầm lơ hết. Cho tới khi mà thầy dịch ra bằng tiếng Anh, để thầy lười lắm. But I'm very old, I'm lazy, and I'm just life's been very rough. My childhood is very, very bad, so I'm becoming lazy. Thầy già thành thầy không có tham, không có thời giờ làm những chuyện đó nữa. Okay, all right. Other questions? Ai thắc mắc gì khác không? Okay, last chance. Vậy thì bây giờ mình muốn đọc Kinh Lăng Nghiêm thì mình nên đọc bản dịch nào? Tiếng Việt hay là tiếng gì? Thành thực nói với cô ha. He asked me, give me a version of Vietnamese. Look at him. He read the Vietnamese version. He looks okay. Thế cái ông thầy già này đọc kinh tiếng Việt đâu có điên khùng đâu. Okay. So I don't know the Vietnamese version, but là nếu mà kẹt quá đó, đọc cái bản của Bà Mật Thành thì nó tốt hơn. Okay. Bản tiếng Việt Bà Mật Thành tốt hơn. Tại vì ông thầy đó, thầy xin lỗi, tại vì nhiều khi thầy khó tính một tí, thầy già thì khó tính, nhưng thầy trẻ thì không sao. Họ đa phần là họ dịch được cái nội dung được, nhưng đều lúc mà về cái phần mà cái pháp mà về cái pháp á, cái pháp mà cái bí quyết của pháp trong Kinh Lăng Nghiêm á, bí mật trong Kinh Lăng Nghiêm họ dịch trật, thành thầy phiền cho đó. Về chung á, thì họ chính xác hơn những cái bản khác. So I said for Vietnamese version, I recommend my master's disciples version because they stick to the Chinese version. They try to be as close to it as possible. The only problem is when you reach the certain levels, then you have some problems. But at least for her, it should be very good. Trên trình độ cô đó, đọc cái đó tốt hơn. Okay. Rồi khi nào mà tới trình độ cao hơn một tí nữa thì bắt đầu phải đọc tiếng Anh. When you get a little bit higher level, then you better off reading the English version. Okay. Đó mới thấy được. Rồi bắt đầu đọc tiếng Việt, sau đọc cái duyên đọc được tiếng Anh, nhìn lại tiếng Việt đó, thấy lủng củng dễ sợ lắm. Okay. Có những cái chỗ mà việc dịch không được, dịch không thấy được, tội lắm. Tại vì đệ tử bên tiếng Anh, Ngài Tiên Hóa đó, mấy người mà thạo tiếng Anh, thông thạo tiếng Anh đó, trình độ nó cao hơn những người mà dịch về tiếng Việt nhiều lắm, cao hơn xa lắm. Thành ra cái lúc mà dịch đó, cái nhìn họ xa hơn. Người Việt Nam, đệ tử Việt Nam thua người tiếng Anh xa lắm, xa lắc xa tít thò lò. Thành ra cẩn thận chuyện đó. Không phải là thầy chê, thầy nói là cái này sự thật là như vậy. Okay. Lúc đầu thì đọc cho vui không sao hết đó. Thì bắt đầu tu mà bắt đầu mà vào cái ngủ ma rồi, lúc đó là bắt đầu là có chuyện đó. Okay. All right. I said if you get to the level of 50 skanda demons, skanda demons, that's when you have to start paying attention. Because anyway, I don't want to say too much about his disciples. Thầy muốn nói nhiều về đệ tử Ngài Tiên Hóa. Chuyện của họ và chuyện của thầy. It's not my problem. Okay, time is up. Xin lỗi quý vị, hết thì giờ rồi. Okay, thank you for your patience. Cảm ơn quý vị tới đã lắng tai nghe. So many of you tonight. Nhiều người tới quá. Hopefully we see you next time. Hy vọng lần sau gặp lại quý vị nữa. Maybe next time then we have some announcements to make. Hy vọng chắc lần sau sẽ có cái sự tuyên bố cho quý vị biết, chia sẻ cùng quý vị những cái tin vui.
It's a good news. We patiently, so you have to wait until next time for we to share you some good news. And chắc tuần sau sẽ có tin vui để chia sẻ cùng quý vị. Okay. Thank you for coming. Cảm ơn quý vị tới nha. Thank you. Yeah, that's it.